Bắt đầu anh sẽ dẫn em vào cái tham quan trong ngôi nhà dài nhá. Thì cái nhà dài á thì như là trước đây ông bà thì bước đầu á cái nhà dài thì ông bà làm có một ngăn thôi. Sau thì ông bà cũng lập gia đình, con cái lập gia đình á thì ví dụ trong gia đình nó 7 8 đứa con chẳng hạn thì cái ngôi nhà dài nó rất là dài. Rồi giờ con đầu lập gia đình thì nối thêm một căn, nối dài ra vậy đó. Trong ngôi nhà dài á, thường thường thì có một cái bếp lửa. Ở đây là cái bếp lửa thì đối với người Suối Tiên á, thì họ có cái tâm linh là xua đuổi tà ma. Thường thường bếp lửa thì lúc nào luôn cháy rực, 24/24 ví dụ đó. Từ ông bà đi làm về thì chiều tối á, từ trong nương trong rẫy về là họ thường gửi những cái đống củi to là bỏ vào đây là để đốt để cháy quanh ngày suốt tháng vậy đó. Họ có cái tâm linh có lửa như vậy là họ có cái tâm linh là xua đuổi tà ma, là bắt buộc phải làm lửa trong cái không gian nhà dài này là không để không để tắt lửa lúc nào hết á. Còn về cái nhà dài thì bước đầu thì theo cái phong tục ông bà xa xưa á, bước đầu thì ông bà cũng làm có một ngăn thôi. Ông bà sẽ làm một ngăn, sau đó con cái lập gia đình á, thì con đầu ví dụ là chẳng hạn là con đầu lập gia đình thì sẽ nối ra một căn. Ví dụ là nếu mà gia đình đó có 7 8 đứa con chẳng hạn thì là nó sẽ nối ra cái căn nhà nối ra rất là dài. Mỗi gia đình thì có một cái vách ngăn riêng nha. Thì tức là một cái nhà dài này thì tức là trên cái mái nhà sẽ nối liền nhau, nối liền nhau. Nhưng mà trong cái vách ngăn đó một hộ gia đình, tức là con đầu lập gia đình bên này chẳng hạn thì là sẽ làm vách ngăn ra. Còn về cái con đường mà trong cái ngôi nhà dài, con đường thông thoáng á thì là lúc nào luôn luôn để thông thoáng từ đầu nhà đến cuối nhà. Mục đích để làm gì anh? Đấy là để thông qua đi lại. Còn về cái giường bên này thì là giường tiếp khách. Thì mỗi khi nhà có khách thì đối với người Suối Tiên á, lúc nào hiếu khách là sẽ lấy cái rìu cần từ trên đầu giường của mình á, trên như là tố ché đó. Cái tố ché đó là những là cái để làm cái rìu cần. Ngoài việc làm rìu cần ra thì họ vẫn còn là cái sính lễ cưới hỏi. Họ sẽ lấy cái ché rìu cần đó buộc vào đây rồi sau đó người ta mời khách, tiếp khách. Đấy là cái chỗ cái khách nằm nghỉ ngơi này có cái tên gọi không anh? không, cái này là cái giường để tiếp khách. Giường tiếp khách à? Giường tiếp khách uống rượu cần. Còn cái giường bên này là giường ăn uống, còn cái giường bên kia thì là cái giường để ngủ. Anh cho em hỏi là tại sao người ta không làm một căn nhỏ cho từng hộ gia đình mà lại làm một căn nhà dài vậy? Đấy là cái sự đoàn kết. Họ đoàn kết, họ gắn liền như là một cái nhà như bước đầu đã nói á, thì cái nhà thì lúc nào là họ sẽ làm một cái mái thôi. Nhưng mà con đầu lập gia đình đã nói đó là họ sẽ ngăn ra. Họ sẽ có một cái vách ngăn riêng. Con đầu lập gia đình thì một ngăn, con thứ hai, thứ ba, thứ tư chẳng hạn. Thì ngôi nhà rất là dài. Mỗi hộ gia đình tức là một gia đình thì sẽ có một cái bếp lửa, anh đã nói đó. Thì sẽ có một cái bếp lửa riêng. Và người cha thường là người cha sẽ nắm chính giữa. Ở chính giữa cái ngôi nhà, hai bên là con cái dàn ra như con bên này, con đầu, con sau vậy đó, nối ra vậy đó. Đấy là cái truyền thống về cái ngôi nhà dài. Còn về trong ngôi nhà dài thì là một hộ gia đình đều có một cái kho lúa. Đây là cái kho lúa em nha. Kho lúa hả? Đây là cái kho lúa mà thường vào xong mùa gặt á, thường vào cuối tháng 12 là vào tháng này nè, là họ sẽ đem lúa từ nương rẫy và đổ vào kho, đổ vào đây. Ngoài này thì có một cái thang để leo lên leo xuống là để đổ lúa vào kho á. Thì trong kia có một cái thang để đổ lên trên này. Đây cái thường là sau khi là đặc biệt là về cái người phụ nữ á, thì họ thường hay gùi nước, là họ những cái bầu này họ sẽ đổ nước vào đây là để chữa nước vào lên nương lên rẫy. Cái bầu này thì nhiều loại bầu lắm. Bầu này thường người ta làm cái kèn á, kèn bầu. Cái bầu này thì bầu uống nước, bầu này thì bầu uống nước. Còn cái sạp này để mục đích là để đựng nước thôi chứ không gì cả. Còn dưới này đựng son nồi niêu á. Còn ống thì thường người ta sẽ đặt bên góc này. Để làm ra hiệu quả như vậy thì mất bao lâu anh? Không, cái này thì nói chung mà trong khi mà trái bầu nó già đi á, người ta hái về xong rồi người ta sẽ ngâm khoảng tầm 1 tháng là người ta sẽ làm xong một cái trái bầu này. Xong rồi em thấy nó này, bên trong này nó rỗng rồi, giờ mình lấy đồ và dụng cụ. Đúng rồi, mình khoét lại, sau đó mình ngâm nước lại. Mình ngâm nước khi nào mà nó tức là 3 cái hạt á, hạt trái bầu nó đổ ra hết rồi người ta mới làm sạch trong đấy, xong rồi người ta mới đựng nước để giữ nước được. Tuyệt vời quá. Người Suối Tiên đặc biệt về nữ giới. Nữ giới thì họ thường dệt những cái thổ cẩm. Đây là dệt cái khung để dệt thổ cẩm.
Mà mỗi khi mà người phụ nữ dệt á, như một cái tấm áo mình đang mặc hiện tại như đây này, một cái tấm này phải trên 1 tháng mới dệt xong cái này. Trên 1 tháng hả? Cái này thì nó hơi bị lâu. Cái này thì dệt rất là lâu, nhưng mà họ dệt rất là kỹ. Đây là khung dệt, ngoài khung dệt ra thì họ còn cái khung để tơ cái gì? Cái khung dệt bông á. Khung dệt, khung dệt lấy bông làm chỉ đây. Đấy. Cái này là bằng bông hả anh? Đúng rồi, cái này bằng bông. Cái này là bằng bông. Là cái là bông xong bông thô cái mình kết lại thành một Đây, sợi. tức là cái khung để ép bông. Ép bông xong rồi cuốn thành sợi chỉ giống vậy nè. Rồi sau đó họ dệt. Dệt từ đây. Trong 1 tháng. Phải trên 1 tháng mới xong cái bộ này. Dạ, cái này anh gọi là cái Khung dệt. khung dệt. Khung dệt đây, nguyên cái bộ khung dệt. Đây là dành cho nữ giới, thường là hay nữ giới, không nam giới thì không dùng tới cái này. Dạ. Nữ giới thôi. Cái này là cây nêu em nhá. Cái này là dùng để anh. Cây nêu. Cây nêu này ngoài còn đây là cái khung cái trụ để giữ cái nêu thôi. Còn cái nêu là người ta sẽ cắm đây này. Còn cao lên nữa. Cái nêu là cắm vào dịp nào anh? Vào các dịp lễ hàng năm á. Ở như người Sơ Tiên thì lễ mừng lúa mới này, lễ hội đâm trâu nè. Rồi vào các dịp đó thì người ta sẽ dựng nêu trước cửa nhà, như nhà dài vậy nè. Trước sân nhà dài mình thì nó có một cái sân, sân là lễ hội đâm trâu, thường người ta tổ chức vào trước sân cái nhà dài. Đấy. Cái mục đích của dựng cái nêu có ý nghĩa gì anh? Mà ý nghĩa gì? Đây là ý nghĩa về người Sơ Tiên á, thì họ liên đới liên kết về cái linh hồn tâm linh của họ. Thì họ là lúc nào mỗi khi có dịp lễ thì họ bắt buộc phải có cái nêu. Trong cây nêu đó người ta sẽ bôi nhiều huyết trâu, huyết bò, huyết gà chẳng hạn, là họ sẽ cắm lên cái nêu rất là dài tùy theo cái nêu. Mà thường vào mừng lúa mới thì họ làm cái nêu có 1 tầng cái nêu nhỏ. Cái nêu đó là bằng cái gì anh? Bằng nguyên liệu cái là cái gì anh? Đây cái nêu đây. Đây một cái nêu. Đây là một cái nêu nha. Cái nêu này là để làm mừng lúa mới thôi. Cây nêu mà lễ hội đâm trâu á thì họ làm rất là cao. 3 tầng, 2 tầng, 3 tầng, nó cao lắm. Nó cao chót vót vậy đó. Đây thường người ta sẽ bôi những cái huyết để cúng lên trên lễ vật á. Là huyết trâu, huyết bò, huyết gà, huyết heo chẳng hạn, gia đình mình tùy theo gia đình có điều kiện. Nếu mà gia đình nào có điều kiện người ta sẽ tổ chức lễ hội đâm trâu thì làm cái nêu rất là tốt, rất là đẹp. Mỗi cái nêu là nó có một nét riêng không anh? Ví dụ lễ hội này là cái nêu khác, lễ hội kia cái nêu khác không? Hay là đúng rồi. như nhau hết? Không, nhưng mà cái nêu lễ hội mừng lúa mới nó làm cái nêu như vậy thôi. Hầu như là người Sơ Tiên nào cũng làm như vậy thôi. Còn về cái lễ hội đâm trâu á, quay đầu trâu chẳng hạn, là như hôm nay anh có thịt trâu, anh mời chú, anh đãi chú một con, vài năm sau chú đãi lại anh vậy đó. Tức là cái sự đoàn kết của họ là vậy. Đoàn kết rồi san sẻ anh. Đây là cái kho lúa em nha. Ngoài kho lúa đây là cái dây này, dây mây. Dây mây này đối với người Sơ Tiên họ làm rất là nhiều hiện vật, như là cái gùi nè. Cái gùi này họ làm từ cái mây này ra. Cái dây này là tất cả đều đang lát bằng thủ công anh hả? Đúng rồi, cái này đang lát bằng thủ công hết. Cái dây này là họ sẽ làm đây, như người ta cái này. Rồi cái dây để gùi nữa là cái mây. Còn về cái này là cái xá. Cái xá này thường đối với dành cho nam giới. Là họ sẽ gùi lúa. Vậy là còn cái này là cái gì anh? Dành cho nữ giới họ gùi những cái củi. Cái đống củi mà họ đem từ nương rẫy về á, họ sẽ dùng cái xá đó. Đây là dụng cụ gặt lúa hả? Đúng rồi, dụng cụ gặt lúa. Em lúc đầu em nhìn tưởng là cái kẹp. Không, cái đó là người ta để cái dụng cụ để gặt lúa, nhưng mà nó rất là bén, hai bên này nó rất là bén. Bén hả? Nó bén, nó kẹp vậy nè. Đây là cái đồ để gặt lúa. Nãy anh nói này là cái xá, còn cái gùi là cái nào anh? Cái xá, cái gùi. Đây gùi là cái nè. Đây là cái gùi hả? Cái gùi này gùi để tuốt lúa. Đây là gùi. Đây là gùi để tuốt lúa. Thường đối với người Sơ Tiên họ đeo vậy nè. Họ đeo rồi sau đó là họ tuốt lúa thôi. Vậy cái xá với gùi nó khác nhau cho nó anh, cái hình dáng thôi hay là cái hình dáng? Cái gùi này để tuốt lúa, là họ sẽ tuốt lúa bỏ vào đây. Cái nào mà đầy đổ vô cái xá đó đó. Đấy là cái gùi nhỏ. Cái gùi là đeo bên hông, còn cái xá là đeo bên sau vai này. Không, đây nhưng mà những cái có loại cái nhỏ hơn cái này người ta vẫn đeo làm sao. Đây là cái xá hả? Cái gùi nhỏ, cái gùi tuốt lúa. Cái gùi em cũng muốn thử. Em cũng muốn thử. Đây mình đeo đây. Đây. Đấy. Là khi làm là gặt, là bỏ vào. Đúng rồi, mình cứ kéo tuốt vậy thôi, cái tuốt kéo ra. Tuốt cứ đổ vào đó, khi nào mà đầy rồi mình đổ vào cái xá này nè. Đầy cái xá này xong mới đổ vô kho đây. Nó nhiều giai đoạn lắm. Đến mùa gặt đó là
một hộ gia đình nào gặt hộ gia đình đó, hay là tất cả mọi người trong làng, trong xã giúp nhau anh? À đúng rồi, cái này thì người Sư Tiên tụi anh họ sống rất là đoàn kết. Dạ. Hôm nay là anh làm cho chú, thì ngày mai quay qua làm cho anh. Thì Dạ. nói chung là nó xoay qua đó, bao nhiêu hộ gia đình người ta đoàn kết lại. Dạ. 4-5 hộ vậy đó, rồi hôm nay làm cho ông này, ngày mai làm cho ông kia, ngày mốt làm cho ông nọ, thì nói chung là xoay qua những cái việc làm đó người ta làm hàng ngày vậy đó. Dạ. Cái nào xong rồi thôi. Xong công việc đó thì tối về bắt đầu là tập trung tại cái nhà mời, hay cái người đầu tiên mời, hay là sao? Cái người đầu tiên 10 á, người Dạ. đầu tiên 10 thì tức là cái anh nào mà 10 á, bây giờ hôm nay là cái việc làm cái ngày làm của chú. Dạ. Thì cái đó thì hôm nay là chiều tối về ghé nhà anh thì người ta có cái rượu cần Dạ. vào đó rồi người ta uống. Dạ. Thì về vậy đó. Thì đấy. Cái xà gạc này là đối với người Sư Tiên thì họ để dành, thường đàn ông hay đàn bà người ta thường đi khai hoang á, Dạ. đi phát rừng phát rẫy gì đó rồi vô rừng. Đây là những cái công cụ của họ, là họ đi rừng là đi rú, và đi nương đi trại là họ phải có cái này. Em thấy có nét này đặc trưng lắm nha. Là bình thường em thấy có những cái dụng cụ là nó sẽ thẳng vô đây. Nhưng mà của người Sư Tiên thì nó cái này. Nó Có cong. cái gì đặc trưng không Đúng anh? rồi, đúng rồi. Có cái gì đặc trưng cái này Thường cái này cái cong á thì là đối với người Sư Tiên là họ bỏ lên vai vậy nè. Họ bỏ lên vai không cần cầm, nhưng mà họ đi bình thường, họ đi thoải mái lắm. Đấy là họ sẽ đi lên nương lên trại, mà chân tay họ vẫn đi múa vơ bình thường, nhưng mà họ không cầm, không đụng đến cái xà gạc này. Dạ. Cái này gọi là xà gạc à? Xà gạc đấy. Xà gạc. Vậy là cái công dụng vụ cái chỗ này, cái khúc cua này là đây. Đúng rồi. Người ta bỏ lên vai. Nhưng mà vẫn là đẹp anh, vẫn có một cái gì đó nó rất là mang cái nét riêng. Đúng rồi. Có một cái nét riêng hay. Nãy giờ anh có kể với em mấy cái câu chuyện là về xong cái cùng nhau mời nhau đến chén rượu cần khách, với lại mời cho khách, với lại dịp lễ cưới hỏi, nhưng mà chưa được nghe giới thiệu về sơ qua về rượu. Rồi. Anh cho em biết ngay về rượu á. Đây nói chung là cái tố cái ché em nhá. Dạ. Cái tố cái ché này hồi nãy những bước đầu anh đã nói á, ở ngoài việc làm sính lễ cưới hỏi ra thì đối với người Sư Tiên thì họ vẫn còn làm cái ché rượu cần. Cái ché rượu cần thì đối với người Sư Tiên á, thường thì họ làm những từ gạo xong rồi men, lá cây rừng, nhiều loại lắm, tức là trộn hỗn hợp lại. Sau đó người ta sẽ ủ trong cái tố này thời gian trên 1 tháng hoặc trên tháng đổ lên, thì sau đó người ta mới thành rượu được, nó ủ thành rượu được. Đấy là cái rượu cần. Men là cái men tự nhiên tự nhiên mình làm, tức là cũng mình làm từ gạo ra thôi. Gạo với là vỏ cây rừng rồi mình cùng giã nhuyễn, rồi những cái nguyên liệu đó rồi trộn hỗn hợp lại. Cái đó người ta sẽ ủ rồi phơi khô xong rồi tiếp tục sau đó người ta nấu những cái hạt gạo, hạt thóc của mình á, rồi lấy những cái men đó người ta trộn hỗn hợp lại, trộn tất cả các hỗn hợp lá cây rừng với lại vỏ cây rừng với lại men đó, người ta sẽ ủ vào trong này cho đến khi nào mà thường nó phải trên 1 tháng hoặc trên 1 tháng thì sau đó cái chất men của mình ủ á, thì nó lên thành rượu. Đấy là rượu cần của người Sư Tiên. Em thấy có mấy lần em được thấy là cái rượu cần này á là đổ nước vô, có thể dùng anh dùng nước hay là nước dừa được, là bên trong là chỉ cần men là nó có thể ra được hả? Thường là sau khi mà rượu đã chín rồi á, như là đã ủ được, mình đã đến ngày mình thưởng thức rồi đó. Người ta sẽ đem rượu cần đó lên, rồi sau đó họ dùng lá cây nữa, họ nhét chặt trên cái đầu đó, sau đó rồi họ chế nước vô, rồi còn có cái ống hút nữa nha, tức là mình sẽ cắm cái ống hút vào trong cái tố đó, rồi sẽ cắm vào đó người ta hút. Thì thường thì người Sư Tiên thì uống từng cò thôi, một người một cò vậy đó. Cái cò là thường là như cái ly của mình thôi, nó như là cái ly của mình thôi. Thường ở đây người Sư Tiên thì họ sẽ lấy cái ống tre này họ cắt khúc vậy thôi, rồi họ chế nước vào đó là chế vào cái bình rượu cần. Là một anh uống được 1 cò 2 cò là cái đó người ta gọi là cái cò đó. Người ta sẽ có một cái khắc để đo nữa. Trong cái tố đó là sẽ có một cái khắc để đo, khi nào mà anh uống chạm đích rồi thì lại anh uống hết 1 cò. Còn khi nào anh uống chưa chạm hết á, thì là mình uống chưa xong một cái cò đó. Cái móc đó là để chống ăn gian đúng không anh? Đúng rồi. Cái nhạc cụ người Sư Tiên. Đây là cái kèn bầu hồi nãy anh nói tới bầu. Kèn bầu. Đây là cái sáo. Đây là kèn bầu đây, đây là cái tu và. Cái tu và này. Tu và này làm bằng cái gì? Em thấy giống như chất sừng phải không anh? Đúng rồi, sừng trâu á. Sừng trâu. Đây là đàn cái gì, đinh đứt.
Thì Sơ Tiên hay gọi là cái này đinh đứt. Còn về cái đàn Cha Phi hay giấc mơ Cha Phi ấy, đàn Rắc Lây hả? Cái dân tộc Rắc Lây là người ta gọi cái gì, cái đàn gì ta? Cái đàn gì người Sơ Tiên, người Rắc Lây á, Cha Phi, cái đàn Cha Phi. Cái này thì Sơ Tiên thì gọi cái đinh đứt. Cái này thì đàn theo cái nhịp chiêng. Cái nhịp chiêng làm sao á, tức là 6 cái, trong 6 cái còng chiêng đó, tức là cái bộ chiêng của mình thì 6 cái, thì 6 người đánh. Cái này thì nó có 6 dây mà một người đàn thì đàn theo cái nhịp chiêng. Chiêng làm sao, tức là bao nhiêu bài chiêng mình dùng cái này mình đàn cũng được. Cái này một mình đàn thôi. Này có 6 dây đây, 1 2 4 5 6 dây, đủ 6 dây là mình đàn được. Anh cho em biết về lịch sử này vậy. Nếu như em không nhầm là đây là gắn liền với thời bộ đội giúp, đúng rồi. Đúng rồi. Giúp bộ đội mình phát diều này. Cái này là cái chày. Dạ. Cái này là cái cối em nhé. Thì cối chày này á, đối với người Sơ Tiên á, thì mỗi hộ gia đình bắt buộc, tất cả các hộ gia đình nhà nào phải có. Bắt buộc luôn hả? Bởi vì họ giả gạo nuôi quân. Trong cái sau thì mới gọi là giả gạo nuôi quân. Trước đây thì nói chung là cái cuộc sống của họ hàng ngày á. Giả gạo, giả thóc, rồi những cái đồ gì, tức là từ lúa từ ấy ra là họ sẽ giả ở đây hết. Họ dùng sức họ giả. Cái cối, cái chày này chạy 2 chạy 3 cũng được. Ví dụ là 2 người thì đây thường chạy 2. Ông này giả thì ông kia thả lên. Đấy, giả liên tục đó. Giả khi nào mà nó thành gạo rồi thôi. Đó là cái cối để giả gạo. Kích cỡ thì chắc cũng chỉ có một cỡ thôi phải không anh? Một cỡ thôi. Còn về cái sau thì nói chung là vào thời chiến á, thì đối với người Sơ Tiên thì họ giả ngày giả đêm, rồi sau đó rồi mới thành cái hạt thóc. Cái bài hát Tiếng Chày trên suối Bom Bo có phải là đây không anh? Từ đây. Nãy giờ ở trong cái này mà em cứ thắc mắc hoài là anh cho em biết á, cái nguyên liệu á, cái cách xây dựng lên cái căn nhà này, cái nhà rồi cái nhà này thì thường họ làm bằng tre. Cái này là bằng tre, cột thì bằng gỗ thôi, chứ cái này thì bằng tre. Còn về cái mái nhà á, thì đối với người Sơ Tiên thì một là bằng tranh, 2 là bằng mây, 3 thì bằng lá trung quân. Lá trung quân hả? Lá trung quân thì có 3 loại đó thôi, nhưng mà ở đây thì mình là làm được làm bằng mây. Đây là bằng mây. Còn về cái bây giờ mà trường hợp mà không có tranh thì mình làm bằng mây cũng được. Mà có mây thì mình làm bằng tranh cũng được, không sao cả. Để hoàn thiện một căn nhà này phải mất bao lâu anh? Nếu mà làm cái căn nhà không thì hoàn thiện, nếu mà thường thì người Sơ Tiên hồi nãy anh nói trước đầu á, làm không phải làm một mình đâu, nhưng họ đoàn kết lắm, họ 4 5 7 người vậy đó, họ kêu công, họ kêu lại cả làng, họ tập trung, họ làm cái này chắc phải tầm 4 5 ngày. 4 5 ngày chứ không phải một mình làm đâu nha, cái đó làm đông người lắm, khoảng 10 mấy 20 người vậy đó. Người ta sẽ làm ra một cái nhà vậy đó là phải 4 đến 5 ngày. Sóc Bom Bo mình á thì gồm có những cái bộ còng, bộ chiên đạt kỷ lục Guinness to nhất của Đông Nam Bộ á. Vậy luôn hả anh? Đấy là như là bên này mình có bộ còng và bộ chiên, anh đưa chú vào tham quan coi nhé. Đây em nhé, đây là cái bộ còng. Còng thì gồm có cái núm, còng thì có núm. Đây là cái còng có núm, mà chiên thì lại nó không có núm. Đây người ta sẽ gọi là bộ còng và chiên, nó phân biệt ra 2 cái từ còng và chiên. 6 cái nhưng mà mỗi cái một kích cỡ khác nhau anh. Đúng rồi. Đúng rồi, cái này thì nó theo từ chiên con, chiên còng con, còng mẹ, từ vậy đó. Nó theo thứ tự vậy đó, là cái nhỏ nhất là cái con, sau đó rồi cái thứ 2 thứ 3 thứ 4 đến cái lớn nhất. Nếu đi nhỏ đến lớn thì có phải là chia theo người đánh, có ai sao người đánh là ai cũng đánh được hay là chia ai cũng đánh được, nhưng mà hiểu được cái hiểu được cái nốt nhạc đó đó. Người ta hiểu được cái nhạc đó người ta sẽ đánh được hết, nhưng mà ai đánh cũng được mà. Đây là cái ví dụ nó xếp theo thứ tự là từ nhỏ đến lớn. Đây là bộ còng. Bộ còng. Đây bên này thì bộ chiên. Đây bộ chiên của mình thì nó cũng là 6 cái. Đây là cái chiên, cũng như tương tự giống như cái bộ còng đó thôi, chiên nhỏ dần, lớn dần đến cái lớn nhất. Cái cỡ nó cũng từ là lớn. Đúng rồi, nó kích cỡ vậy đó. Đây là cái bộ chiên. Quá to. Còng chiên này thì thường như nãy nói là đánh vào các dịp lễ hội. Đúng rồi, đến rồi. Cưới hỏi có đấy không? Đó có em ạ. Vào đặc biệt là cưới hỏi nè. Rồi nói chung là có cái dịp lễ nào của người Sơ Tiên á thì họ rất là tập trung lại, họ rất là đông, nhưng mà họ sẽ đánh vào cái bộ còng, bộ chiên này
vào các dịp lễ. Đây là bộ còng, bộ chiên. Còng mà có một cái núm trong ở trên. Đúng rồi. Chiên là phẳng. Láng. Ngoài bộ còng, bộ chiên ra thì nói chung mà anh cũng giới thiệu cho em biết là khu bảo tồn Sông Bo mình á thì còn có những cái bộ đàn đá. Đàn đá cũng là rất là to. Đây là bộ đàn đá. Còn bên này cũng là cái bộ đàn đá to nhất đây này, 20 tấn trên 20 tấn. Đàn đá này á thì là chất liệu thì đá tự nhiên, khai thác tại huyện Bù Đăng. Trọng lượng thì 20 tấn, số lượng thì 20 thanh. Chất liệu đá tự nhiên. Bây giờ thì chắc anh em mình tham quan xong tại khu bảo tồn thì anh dẫn em đi vào trong vườn đi hái lá nhiếp rồi nấu những cái canh thục cùng nhau đi anh nhé. Rồi,